Bài thơ Gối Lạ. Hôm qua kê đầu trên gối hoa, bên người xa lạ gọi là chồng. Bàn tay vô lối trên thân xác, lạnh lùng xa lạ với người ta. Nhắm mắt em tìm bóng dáng anh, cho lòng nhẹ bớt nỗi u phiền. Chỉ trách người ta quá nặng tay, làm em chợt tỉnh giấc mộng hoa. Thân xác của em nay bẩn dơ, làm sao em dám mơ mộng đẹp. Cùng anh sánh bước đi cùng lối, tạo một thiên đường sống cùng anh.